Sông sâu sào vắng khó dò, muốn qua thăm bầu muốn qua thăm bầu mà sợ đò. Ở một vùng đất mà sông nước có mặt khắp nơi thì lời ăn tiếng nói cũng khó lòng mà tách rời khỏi con nước. Chỉ một tiếng gọi thôi, âm hưởng sông nước đã vang vọng tới đầu cầu bến. Từ ngàn xưa, người Nam Bộ khi sinh ra là đã chạm chân vào nước. Trước nhà là sông, sau hè là rạch, qua bên hông lại là con kênh, rạch chằng chịt. Đi đâu cũng thấy, cũng gắn bó với nước. Mọi sinh hoạt từ ăn, ở cho đến đi lại đều không thể thiếu bóng dáng con nước. Sống riết rồi, chất nước ấy ngấm sâu vào lời ăn tiếng nói từ lúc nào hổng hay. Ông bà ta xem sông rạch, kinh mương như là một phần cuộc sống. Nước đi theo con người từ lúc bắt đầu cho đến lúc kết thúc một quá trình. Qua bao nhiêu đời người, sông vẫn cứ chảy như thế. Nước không chân sao kêu nước đứng. Đấy, sông đã trở thành người bạn, người thân, là mạch máu lưu thông khắp cơ thể người dân nơi này. Người xưa xem giờ giấc bằng trời và nước. Dựa vào bóng nắng rọi qua trái bếp là biết mấy giờ liền hà. Còn xem con nước lại là kinh nghiệm. Chỉ cần bấm đốt ngón tay nhớ ngày âm là đoán trúng phóc. Biết khi nào nước lớn, nước ròng, mấy giờ nước đứng, mấy giờ nước kiệt, cạn. Vì vậy nên có những từ nghe thật gần gũi, dễ hiểu để diễn tả con nước. Nước lớn, nước ròng, nước đứng, nước rong, nước kém, nước xình, ương, ròng sát. Kèm theo đó là những câu ca dao, hò dè như bài thiệu của các môn phái võ thuật. 30 nước rong, mùng 10 nước kém, mùng 7 nước nhảy khỏi bờ. Hay bìm bịp kêu nước lớn anh ơi, buôn bán không lời chèo chống mỏi mê. Nghe qua là như thấy cả một khúc sông chiều lặng lẽ trôi, đúng không? Cách người Nam Bộ ví von cũng luôn lấy sông nước làm gốc. Anh em cột chèo. Cột là cái gỗ ngắn đục khớp với lỗ trên be ghe gắn lên để giữ cây chèo, bằng những sợi dây bện vào nhau gọi là quay chèo. Khi dùng thì nhúng nước nó sẽ mềm và dai. Có khi người ta lấy tấm lưới cũ làm cũng được. Cây chèo giống như cây dầm nhưng bự và dài hơn. Dầm dùng để bơi xuồng, còn chèo dùng để chèo ghe. Khi chèo ghe, người ta lấy cuộn dây ngoai lại giữ chặt cây chèo với cột chèo. Bộ phận giữ cho cây chèo không rớt khỏi cột chèo là quay chèo. Nói anh em cột chèo là để chỉ tình nghĩa ràng rịch, gắn bó khăng khít, không hề lỏng lẻo. Thực ra nếu không có quay chèo ràng buộc thì cọc chèo và cái chèo không có liên quan gì với nhau. Giống kiểu không phải chồng dì Út thì tôi với ông không có bà con gì trơn ha. Rễ nào làm ăn lơ tơ mơ, bạch tuộc, ham nhậu, biến làm, không nên thân nên nết thì bị gọi là rễ điên điển. Điên điển là loài cây mọc dưới nước, rễ yếu ớt, không bám sâu. Nghe vậy là hiểu ngay đây là loại rễ bách nháo, rễ tào lao rồi. Trong chuyện ăn nói hàng ngày cũng thế. Nếu ai lanh lợi, nhanh nhẩu, nói chuyện tía lia là nói kiểu tép lặng tép lội, hay nói như bản Hàng Tôm. Lớn tiếng rống họng gọi là la làng, hách dịch, cà chớn. Nhún nhường năn nỉ thì gọi là xuống nước nhỏ. Lững lờ không dứt khoát gọi là nói nước đôi. Đánh lạc hướng gọi là giả đò, bẻ lái. Nói chuyện lung tung, đâm thọt, châm chích thì gọi là đâm xuồng bể. Chuyện giấu giếm lén lút thì dùng đi thăm lợp, mặn hơn thì là đi đổ lợp. Chuyện cù nhây để hoài không giải quyết là ngâm tôm, ngâm giấm, còn để tới mức bỏ luôn thì thành chìm xuồng. Ngay cả chuyện màu sắc cũng mang hơi hướng sông nước. Áo quần rực rỡ chói chang thì nói nổi quá,
còn tối sậm thì chìm nghiễm. Ghe chở nặng, không nổi nhưng không chìm, chỉ lừ đừ thì gọi là khẩm. Từ đó mà phát sinh ra các cụm từ như lời khẩm, trúng khẩm. Chỉ cần nghe nhỏ nhỏ thôi, vô khẩm rồi nghe là ai cũng hiểu, ý chỉ trúng đậm, thắng lớn. Đến chuyện cá tôm thì lại càng phong phú. Khi câu cá mà cá cứ rỉa hỏng táp mồi gọi là phá mồi. Cá rỉa mồi thì bực mình dữ lắm luôn. Do đó có chuyện trong bàn đậu cứ cắm đầu ăn mà uống ít thì bị coi là phá mồi. Hoặc áo quần đầu tóc rách rưới bị gọi là cá chốt rỉa. Thuở xưa đi xa chủ yếu là đi đò, đò ngang đò dọc. Quen miệng rồi, từ đò được dùng luôn cho xe gọi là xe đò. Hay chuyện đi ké gọi là có giang. Giang vốn là sông, nên từ chuyện qua sông mà dần dà thành ra chuyện đi nhờ. Những đứa trẻ quậy phá thì bị la rầy, tội gây thiệt là quậy đục nước. Ai ăn nhiều mà làm biếng thì bị mắng, ăn như sáng múc, làm như lục bình trôi. Làm việc không tới nơi tới chốn, lúc có lúc không thì bị chê là làm kiểu lặn hụt. Còn chơi là phải chơi tới bến. Đã nhậu là bứt dây thả tuốt, nhậu tới mức gục luôn tại nhà thì gọi là chìm xuồng tải bến, hổng lo. Những cách diễn đạt bình dị không hề cao siêu, nhưng gom lại mới thấy mỗi chữ là một lát cắt sắc nét của đời sống. Phương ngữ Nam Bộ, đặc biệt là lớp từ mang đậm dấu ấn sông nước, không chỉ dùng để nói cho vui. Nó chính là cách người miền này nhìn đời, sống với đời, trôi theo con nước mà vẫn giữ được bản sắc của mình. Lời ăn tiếng nói của người Nam Bộ nghe thì mộc mạc, giản dị, nhưng ẩn chứa trong mỗi chữ là bóng dáng con sông, là dòng nước lặng lẽ chảy mãi theo năm tháng. Những từ ngữ ấy, ông bà ta không tạo ra để làm văn chương, mà chỉ để tiện miệng, để nói sao cho sát với đời sống nhất. Nhưng nói mãi rồi thành quen, quen mãi rồi thành nếp. Để đến bây giờ, mỗi lần nghe lại, tự nhiên thấy trong lòng mình có một điều gì đó thật thân thương, gần gũi. Nghe riết rồi quen, để rồi ai lỡ đi xa cũng phải đau đáu về bóng dáng quê nhà, nơi có dòng sông và con đò nhỏ. Có bến sông quê mỗi chiều mẹ ngồi giặt áo, cha nằm võng hút điếu thuốc rê nhả khói hững hờ. Có đám em thơ nhảy tắm sông mà con mắt lỗ tai còn dính đầy bùn. Có câu hò vang phỏng khúc sông buồn: má ơi đừng gả con xa, chim kêu vượng hú biết nhà má đâu.